trong các bài ca kệ được truyền tụng trong dân gian hàng ngàn năm nay tại Tây Tạng. Tính không được nhắc đi nhắc lại rất nhiều lần. Sắc tức thị không, không tức thị sắc là một câu nói tinh hoa nổi tiếng của kinh Bát Nhã Ba La Mật Đa. Vậy thì tính không là gì? Tính không thần thánh như thế nào mà không biết bao nhiêu hành giả dành cả cuộc đời tu tập chỉ để chứng ngộ được tính không? Một cách đơn giản và dễ hình dung nhất, tính không là việc bạn nhìn nhận sự vật hiện tượng dưới dạng yếu tố và liên kết. Hiểu được tính không nghĩa là thấy được bản chất của thực tại chỉ là một mạng lưới của các yếu tố và các liên kết chằng chịt. Trong kinh Milanda vấn đáp có một câu chuyện như sau. Với mục đích giúp vua Milanda hiểu được ý nghĩa của tính không, tỳ kheo Na Tiên đã chỉ vào cổ xe của nhà vua rồi hỏi: Xin hỏi nhà vua, bản chất của cổ xe nằm ở chỗ nào? Nó có ở trong bánh xe, gọng xe, trục xe hay trong mui xe? Nhìn tổng thể thì gọi là cổ xe, nhưng khi phân nhỏ ra thì lại không có bộ phận nào được gọi là cổ xe. Cổ xe là tên gọi của một tổ hợp. Khi tổ hợp thay đổi thì cổ xe không còn. Đây chính là ý nghĩa của tính không. Theo thời gian, các bộ phận sẽ bị rã ra, rơi rụng dần. Gỗ từ cổ xe sẽ được tận dụng để đóng thành một cái tủ. Bây giờ, cổ xe không còn được gọi là cổ xe nữa, mà sẽ được gọi là một cái tủ. Vậy thì cổ xe là không có thật, mà chỉ là dạ dành gán đặt. Nếu cổ xe là có thật, thì nó phải mãi mãi là cổ xe, không bao giờ chuyển thành cái khác. Nhưng bạn thử nhìn xung quanh bạn xem, có thứ gì đứng yên cố định, không bao giờ biến đổi từ dạng này sang dạng khác. Hạt giống nảy mầm trở thành cây, cây tạo ra giấy. Giấy sau khi sử dụng sẽ bị cắt thành giấy vụn. Giấy vụn được tái chế thành những cái hộp cạc tông. Và cứ như vậy, liên tục biến đổi. Sự biến đổi có trong tất cả mọi thứ. Tính không có mặt ở tất cả mọi nơi. Con người, sự kiện, tâm thức, đồ vật. Nếu bạn soi thật kỹ, bạn sẽ thấy nó đều là dạng ghép nối. Đây chính là trống không, là rộng ràng. Hiểu và sống được với tính không sẽ giúp bạn liên tục phá vỡ được những cái nhãn cố định, những bản ngã cố định và cả những cảm nhận cố định về bản thân mình. Có bao giờ bạn thấy rằng mình thật là khờ khạo khi tự nhốt mình trong những thứ này? Đây chính là nguyên nhân cốt lõi của mọi khổ đau. Tính không sẽ giúp bạn thoát ra khỏi được ngục tù này. Ngoài ra, tính không là một cái nhìn của tâm thức, chứ không phải bằng cái giác quan. Nên nó là một loại cảm nhận. Cảm nhận về tính không có thể đến với bạn một cách ngẫu nhiên, bất ngờ, trong một giây phút lóe sáng nào đó của tâm thức. Hay bạn có thể nắm bắt nó ngay bây giờ bằng cách cùng mình thử qua một bài thiền định nhỏ. Hãy gọi hồn người mà bạn ghét nhất vào đây. Nhân vật nào mà chỉ nghĩ đến thôi là bạn đã giận tím người. Thông thường, chúng ta sẽ lập tức lao mình vào cơn giận và gọi tên nó là cơn giận của tôi. Sau đó, điên cuồng thêm thắt vào đó rất nhiều xúc cảm, suy diễn, phỏng đoán. Rất nhiều câu chuyện được dựng lên để hợp lý hóa cho cơn giận. Cứ như vậy, những câu chuyện tích tụ lại, lớn dần lên, như là một mớ bong bong đặc quánh của những cái nhãn tôi và của tôi. Nó cứ bao chặt lấy bạn, vô cùng bức bối và khó chịu. Tưởng suy nghĩ, phân tích nhiều thì sẽ có cách giải quyết. Nhưng hóa ra, càng nghĩ thì lại càng rối rắm và nặng đầu. Có một cách để bạn thoát khỏi tình trạng khó chịu này. Đó chính là ngồi xuống và nhìn sự việc một cách khách quan. Cứ để yên mọi chuyện như vậy,
Đừng thêm gì vào, đừng lấy gì đi từ các dữ liệu thô. Đừng có cố suy đoán rằng liệu có thuyết âm mưu gì nằm đằng sau chúng hay không. Không thêm bất cứ một khuôn mẫu nào để giải thích bạn là ai và thế giới mà bạn đang sống như thế nào. Ví dụ như tôi là một leader, trong hoàn cảnh đó ai cũng sẽ làm như tôi chẳng hạn. Chỉ ngồi yên và quan sát. Cứ áp dụng kiểu trống rỗng như vậy và cố đẩy cái mớ bong bong kia đi càng xa càng tốt. Khi bạn đẩy nó ra đủ xa, bạn sẽ thấy nó như một cái sân khấu kịch vậy. Đến đây, bạn sẽ hiểu được thế nào gọi là hồng tròn như mộng, người tỉnh mộng tan, nhân sinh như kịch, người tản kịch tàn. Trước mặt bạn chỉ là những con người tự mang cho mình những cái nhãn. Leader, ông chủ, nhân viên đang quay cuồng trong một vở kịch của tham sân si, trong những ảo tưởng của chính họ. Rồi dần dần có một khả năng nhận biết bỗng nhiên xuất hiện. Các mối liên kết giữa các sự kiện hiện lên rõ ràng, cùng với cả sự vận động và chuyển biến của chúng. Chúc mừng bạn, đây chính là cảm nhận về tính không, và nó sẽ làm cho bạn thấy dễ chịu dần. Sau đó, chỉ cần thả lỏng một lát, thì cái khả năng nhận biết đó sẽ biến mất. Chuyện này bình thường thôi các bạn. Chúng ta là như vậy, chỉ có thể chạm được vào một phần nông cạn của tâm thức, rồi sự tập trung lại biến mất ngay lập tức. Cảm nhận về tính không cần được tích lũy theo thời gian, chứ không phải chỉ luyện một vài bài thiền định là có ngay được. Thấy được nó thôi đã là mừng lắm rồi. Bạn càng tích lũy những cảm nhận này nhiều chừng nào, cuộc sống của bạn càng an lạc bấy nhiêu. Có thể nói, cảm nhận về tính không là một loại tài sản của tâm thức. Tài sản này không ai có thể ăn cắp của bạn được. Và quan trọng hơn nữa là chết mang theo được. Cảm nhận về tính không có rất nhiều mức độ, từ mức độ thô cho đến vô cùng tinh tế. Video hôm nay là mức độ đơn giản nhất. Với các hành giả bậc cao thì cảm nhận về tính không của họ nó vi diệu hơn rất nhiều, chứ không có thô thiển như chúng ta vậy đâu. Còn rất nhiều những điều kỳ diệu về tính không nữa đang chờ các bạn ở những video sau. Còn chần chừ gì mà không bấm like và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Video đến đây là kết thúc. Hy vọng sau video này các bạn sẽ có thêm một phương pháp để giải tỏa stress. Xin chào thân ái và quyết thắng. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.